Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa Tết, mình thường hay dùng những thức ăn có nhiều dầu mỡ nên hay bị ngán. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món chè vừa thanh mát, vừa chống ngán cho mùa Tết mà rất là ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm món chè này, trước tiên mình sẽ đi ngâm rau câu. Hana sử dụng 1 lít nước, cho vào một cái son lớn và thêm vào 8 gram bột rau câu dẻo. Mình sẽ khuấy đều và để qua một bên. Tiếp theo, trong một cái son nhỏ khác, mình cho vào 600 ml nước, thêm vào 10 gram bột rau câu giòn. Hoặc là cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng hoàn toàn rau câu dẻo cũng được. Sau đó mình sẽ để khoảng 30 phút cho rau câu nở. Sau 30 phút, mình sẽ bắt cái son nhỏ lên bếp khuấy đều và nấu cho tới khi rau câu sôi. Thỉnh thoảng mình sẽ dỡ nắp ra khuấy đều để tránh rau câu bị khét ở đáy. Khi rau câu gần sôi thì mình dỡ hẳn nắp ra để tránh bị trào ra bếp. Rau câu đã tan hết thì mình thêm vào 50 gram đường cát, khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn. Nếu có bọt, cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt. Sau khi đường tan, mình sẽ lấy ra ngoài 50 gram rau câu trong và để qua một bên. Phần còn lại thêm vào 100 gram sữa đặc có đường. Hai 200 gram nước cốt dừa. Và 1 muỗng cà phê nước vani, khuấy đều và nấu cho tới khi rau câu sôi trở lại thì mình tắt bếp. Để đổ rau câu, Hana sử dụng khuôn để làm đá bi nhỏ, có kích thước 16 và 10 cm. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để cho rau câu nguội bớt rồi đổ vào, vì khuôn này làm bằng nhựa. Sau khi đổ xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng vật nặng đè lên để cho những viên rau câu được tròn đều. Để làm hạt lựu, Hana sử dụng một cái khuôn hình chữ nhật, có kích thước 10, 7 và 6 cm. Mình sẽ đổ một ít vào, nhiều ít tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Rau câu còn lại thì mình sẽ cho vào một cái khuôn lớn hơn, để khoảng 5 phút cho rau câu nguội bớt. Sau 5 phút, phần rau câu trong lúc nãy mình sẽ cho vào lò vi sóng khoảng 25 giây. Mình sẽ đun chảy phần rau câu này ra. Mình sẽ lấy cái khuôn nhỏ để làm hạt lựu, cho một ít rau câu trong lên trên và để thêm khoảng 5 phút nữa cho mặt rau câu hơi sét lại. Phần rau câu trong còn lại trong chén thì mình thêm ít màu đỏ vào khuấy đều và cho lên lớp mặt. Mình đổ thêm một lớp rau câu trong lên trên thì phần màu đỏ không bị lem xuống màu trắng. Mình sẽ để cho rau câu thật là nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất là 20 phút, hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ đổ rau câu đầy khuôn một xíu, kẻo bị lõm giống như Hana đang làm. Rau câu tròn này mình sẽ giả làm nhân dừa cho những viên chè bột lọc lớn. Và mình sẽ lấy ra một ít rau câu trong khuôn lớn hơn, cắt hạt lựu nhỏ để giả làm nhân dừa cho những viên chè bột lọc nhỏ. Sau khi chuẩn bị phần nhân xong thì mình sẽ bắt son rau câu lớn lên bếp, cũng khuấy đều và nấu sôi. Phần đường thì Hana sử dụng 100 gram đường cát và 1/2 muỗng canh nước vani.
khuấy đều và nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn thì mình tắt bếp. Để làm những viên chè bột lọc lớn, Hana sử dụng khuôn đá bi có kích thước 20 và 15 cm. Mình cũng để cho rau câu nguội bớt và dùng muỗng múc rau câu cho vào khuôn. Phần này cô bác, anh chị và các bạn đừng đổ đầy quá. Để khoảng 5 phút cho rau câu nguội bớt. Sau đó mình sẽ xếp lần lượt nhân vào. Và tiếp tục đổ phần rau câu trong lên cho đầy khuôn và dùng vật nặng đè chặt lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đổ thật là đầy để cho những viên chè được tròn và đẹp. Rau câu trong còn lại thì cô bác, anh chị và các bạn đổ vào một cái khuôn khác. Mình cũng để rau câu thật là nguội và cho vào tủ lạnh trước khi dùng. Kế tiếp mình sẽ đi nấu phần bột bán ăn kem. Hana đun sôi 700ml nước. Khi nước sôi mình sẽ cho vào 50g bột bán. Bột bán này Hana sử dụng loại của Thái Lan nên không có ngâm được. Hana nhớ lúc trước bột bán Việt Nam thì mình sẽ ngâm nước lạnh cho nở, sau đó mình cho vào nấu chè. Không biết bây giờ có giống như vậy không? Nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý phần này. Khi bột bán đã trong hoàn toàn thì mình sẽ tắt bếp, đậy nắp lại và đem ra ngoài để khoảng 10 phút cho bột bán nở. Sau 10 phút, khuấy đều bột bán lên, đổ ra rổ và mình sẽ rửa thật sạch chất bột dưới vòi nước. Và để qua một bên. Trong chè, Hana có thêm một ít hạt é ăn kem. Mình sử dụng 200ml nước và một muỗng cà phê hạt é, cho vào khuấy đều và để khoảng 10 phút cho hạt é nở. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua phần này. Và một phần không thể thiếu đó là nước cốt ăn kem. Đun sôi 500ml nước. Sau khi nước sôi, mình sẽ cho vào một ít lá dứa nếu có và 375g đường cát. Khuấy đều, nấu cho tới khi đường tan. Khi đường tan hoàn toàn, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 400ml nước cốt dừa. Để chè ăn ngon hơn, Hana có cho thêm 100g dừa non bào sợi. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua phần này. Khuấy đều tất cả lên và nấu cho tới khi nước cốt sôi trở lại thì mình vớt bỏ lá dứa và tắt bếp để cho nước cốt thật là nguội. Sau khi nước cốt nguội hẳn, phần rau câu đã đông đặc lại hoàn toàn. Mình sẽ lấy phần rau câu hạt lựu ra cắt nhỏ. Thêm một ít hạt lựu màu đỏ vào thì chè sẽ có màu sắc đẹp hơn. Mình sẽ lần lượt cho hết các nguyên liệu mình chuẩn bị vào một cái tô lớn. Rau câu màu trắng thì mình sẽ dùng bàn bào đu đủ để bao sợi. Nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng dao cắt nhỏ.
Phần rau câu trong, cô bác, anh chị và các bạn có thể cắt sợi hoặc cắt khối vuông tùy ý. Và đây là những viên chè bột lọc nhân dừa rau câu Hana vừa làm xong, giống y như những viên chè bột lọc nhân dừa làm bằng bột năng. Cô bác, anh chị và các bạn có thể cho tất cả các nguyên liệu vào tô và thêm nước cốt dao, khuấy đều lên. Nếu mà mình dùng liền, không dùng liền thì mình có thể để từng phần riêng biệt. Khi ăn mình cho vào chén và chan nước cốt dừa lên trên. Đây là món chè Hana cảm thấy rất là ngon cho mùa Tết năm nay. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn năm mới nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.